Bạch Lộc và Triệu Lệ Dĩnh thắng kiện những kẻ quấy rối trực tuyến vào tháng 4. Khoản tiền bồi thường mà họ nhận được phản ánh sự trở lại mạnh mẽ sau một thập kỷ trong ngành giải trí Trung Quốc. Đầu tháng 4 năm 2026, hai thông báo của tòa án liên tiếp xuất hiện. Bạch Lộc thắng kiện những kẻ quấy rối trực tuyến, nhận được 10.000 nhân dân tệ tiền bồi thường và đã yêu cầu thi hành án vì những kẻ này từ chối xin lỗi. Vài ngày sau, những kẻ quấy rối Triệu Lệ Dĩnh đã đăng tải lời xin lỗi trên tờ Sao Nhân dân tòa án sao. Hai nữ diễn viên hàng đầu này có phản ứng pháp lý rất giống nhau đối với bạo lực trực tuyến. Ngày 2 tháng 4, một phán quyết từ Tòa án Nhân dân khu phát triển kinh tế Trường Châu cho thấy Mamou đã công khai đăng tải nội dung trên tài khoản mạng xã hội của mình, rõ ràng xúc phạm và phỉ báng nhân phẩm của Bạch Lộc, cấu thành hành vi xâm phạm quyền danh dự của cô. Tòa án đã ra lệnh cho Mamou phải công khai xin lỗi và bồi thường 10.000 nhân dân tệ cho những tổn thất tinh thần và chi phí hợp lý phát sinh trong việc bảo vệ quyền lợi của cô. Sau khi phán quyết có hiệu lực, Mã Mộng đã không thực hiện nghĩa vụ xin lỗi và Bạch Lược đã yêu cầu thi hành án. Đây là vụ kiện thành công thứ hai của Bạch Lược trong năm 2026. Vào tháng 1 năm nay, tòa án đã công bố lời xin lỗi của Tạ Mộng và người giám hộ của anh ta là Khang Mộng gửi đến Bạch Lộc. Tạ Mộng đã đăng tải những lời lẽ xúc phạm và phỉ báng Bạch Lược trên Weibo và cố tình chỉnh sửa ảnh để làm sai lệch hình ảnh của cô. Vài ngày trước đó, vào ngày 1 tháng 4, báo Sao Nhân dân tòa án Nhật báo Sao đã đăng tải lời xin lỗi của Vương Thành. Anh ta đã sử dụng tài khoản Weibo Tamamonomae Says You Can Also Defeat để công khai đăng tải những lời lẽ xúc phạm Triệu Lệ Diêm. Trong lời xin lỗi, Vương Thành bày tỏ sự hối hận sâu sắc và tự trách mình, nói rằng anh ta đã nhận thức sâu sắc tính bất hợp pháp và sai trái trong hành động của mình. Hiện tại, tài khoản Weibo này không thể truy cập được do bị khiếu nại vi phạm sao quy tắc cộng đồng Weibo sao. Đây không phải là trường hợp duy nhất Triệu Lệ Diêm thắng kiện trước Antiphon. Từ tháng 8 đến tháng 12 năm 2024, bị cáo Wang Momo đã sử dụng tài khoản Bilibili để đăng tải các video xúc phạm và phỉ báng Triệu Lệ Dĩnh. Tòa án đã ra lệnh cho anh ta phải đăng lời xin lỗi trên trang chủ tài khoản Bilibili của mình trong thời hạn không dưới 90 ngày, đăng tải cùng một phiên bản tuyên bố đó trên báo Sao Nhân dân tòa án Nhật báo Sao và bồi thường cho Triệu Lệ Dĩnh 80.000 nhân dân tệ. Tính đến ngày 16 tháng 6 năm 2025, Wang Momo đã thực hiện đầy đủ phán quyết nêu trên. Từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 9 năm 2023, bị cáo Lee Momo đã đăng tải nhiều bài viết phỉ báng Triệu Lệ Dĩnh trên Weibo. Ngày 23 tháng 4 năm 2024, tòa án đã ra phán quyết sơ thẩm rằng Lee Momo phải công khai xin lỗi trên Weibo trong thời hạn không dưới 30 ngày và bồi thường cho Triệu Lệ Dĩnh 55.000 nhân dân tệ. Vì Lee Momo không tuân thủ trong thời hạn quy định, phía Triệu Lệ Dĩnh đã yêu cầu thi hành án. Bạch Lộc và Triệu Lệ Dĩnh có con đường sự nghiệp khá giống nhau. Bạch Lộc không được đào tạo bài bản về diễn xuất, cô từng làm người mẫu trên Taobao những năm đầu sự nghiệp và bước chân vào ngành giải trí năm 2016 với một video ca nhạc. Trong Học viện quân sự Arsenal, cô đã cắt tóc dài để vào vai Xia Xiang nhưng lại bị chế giễu là chỉ biết nhìn chằm chằm và bĩu môi. Huyền thoại đã mang lại sự chú ý cho cô, nhưng sau đó lại xuất hiện những lời cáo buộc là nữ diễn viên được hậu thuẫn bởi nguồn lực và bị ép buộc nổi tiếng, mãi đến khi cô có hơn 30 cảnh khóc không lặp lại trong Chu Sinh Nga Cổ và diễn xuất tự nhiên trong vai một nữ cảnh sát bình dân trong Danh dự cảnh sát, danh tiếng của cô mới dần được cải thiện. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình nông thôn ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc. Sau khi tốt nghiệp trường dạy nghề, cô làm nhân viên bán hàng và bồi bàn. Không được đào tạo diễn xuất bài bản, cô đã dành 7 năm làm diễn viên quần chúng trên phim trường và một đạo diễn từng thẳng thắn nói với cô rằng khuôn mặt tròn của cô không phù hợp với vai chính. Bộ phim Huyền thoại Lỗ Chân đã mang lại cho cô ấy hương vị nổi tiếng tức thì đầu tiên, nhưng sau đó là những lời chế giễu về ngoại hình, xuất thân và học vấn. Ngay cả sau khi Hành trình của Hoa trở thành một hiện tượng, những lời công kích về khuôn mặt không cân đối và tiếng Anh quê mùa của cô vẫn không dừng lại. Đối mặt với nạn bắt nạt trực tuyến dai dẳng, họ không còn chọn cách im lặng nữa. Bạch Lỗ đã kiện những anti-fan trưởng thành và thậm chí cả trẻ vị thành niên vì tội bắt nạt trực tuyến, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đệ đơn kiện những kẻ xâm phạm trên nhiều nền tảng khác nhau như Weibo và Bilibili. Số tiền bồi thường dao động từ 10.000 đến 80.000 nhân dân tệ và lời xin lỗi được đưa ra từ việc ghim lên đầu cuộc trò chuyện trực tuyến đến việc đăng tải trên báo chí. Đằng sau những phán quyết này là điều 1024 của Bộ luật dân sự, bảo vệ quyền về danh tiếng. Không tổ chức hay cá nhân nào được phép xâm phạm quyền về danh tiếng của người khác bằng lời lẽ, xúc phạm, phỉ báng hoặc các phương tiện khác trong không gian mạng. Ranh giới giữa chỉ trích và xúc phạm, phỉ báng đang được làm rõ thông qua những vụ việc này. Sự ác ý ẩn sau bàn phím không phải là không thể truy tìm, cấm tài khoản, bồi thường tài chính, lời xin lỗi công khai và thậm chí bị đưa vào danh sách đen đều là những hậu quả có thể xảy ra. Ai nói người nổi tiếng phải im lặng chịu đựng những lời vu khống hay phải tỏ ra tự cao tự đại, hống hách để đáp ứng kỳ vọng của cư dân mạng?
Triệu Lệ Dĩnh, 38 tuổi, đã không chấp nhận điều đó. Sau nhiều năm bị bôi nhọ ác ý, cuối cùng cô đã dùng đến pháp luật để mạnh mẽ chống lại những kẻ thù ghét mình. Cô không chỉ thành công buộc những kẻ tung tin đồn phải đưa ra lời xin lỗi công khai trên một tờ báo uy tín, mà còn nhận được lời khen ngợi từ truyền thông chính thống, nhanh chóng trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Chiến thắng trong vụ kiện này, chung với ngày cá tháng 4, không phải là trò đùa mà là một đòn giáng mạnh mẽ của công lý. Mọi việc diễn ra nhanh chóng và dứt khoát, với tác dụng răn đe mạnh mẽ. Cư dân mạng đã lan truyền tin đồn Vương Thành đã ngoan ngoãn đăng tải lời xin lỗi trên tờ Sao Nhân dân báo tòa án sau, được đăng tải nổi bật theo phán quyết của tòa án. Tài khoản liên quan cũng bị nền tảng này cấm vĩnh viễn, ngăn chặn việc lan truyền tin đồn tiếp theo. Ngay sau khi tin tức được công bố, người hâm mộ và cả những người theo dõi bình thường đều hoan nghênh hành động của cô. Mặc dù đây không phải lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh kiện những kẻ bắt nạt trực tuyến, nhưng chắc chắn đây là vụ việc nổi bật nhất của cô. Các phương tiện truyền thông chính thức đã đứng về phía cô và pháp luật cũng hỗ trợ mạnh mẽ. Đây chính là nền tảng cho quyết tâm không lay chuyển của cô. Cô chưa bao giờ dựa vào bất kỳ nguồn lực nào sẵn có, cũng không có xuất thân nổi bật, nhưng cô đã chịu đựng vô số những lời công kích và tin đồn vô căn cứ, vẫn đứng vững. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình nông thôn bình thường. Gia đình cô không giàu có, tổ tiên cô là nông dân. Sau khi tốt nghiệp trường dạy nghề, cô phải từ bỏ ước mơ trở thành tiếp viên hàng không vì gia đình không đủ khả năng chi trả học phí. Để giảm bớt gánh nặng cho gia đình, cô làm nhiều công việc lặt vặt, phát tờ rơi, bồi bàn, bán hàng, làm việc không ngừng nghỉ ngày này qua ngày khác để kiếm được mức lương ít ỏi. Mặc dù vậy, ước mơ trở thành diễn viên luôn cháy bỏng trong lòng cô, và cô không bao giờ từ bỏ. Năm 18 tuổi, cuối cùng cô cũng có cơ hội. Nhìn thấy thông báo tuyển chọn tài năng, cô đã tham gia với tinh thần quyết tâm, không được đào tạo diễn xuất chuyên nghiệp, chỉ dựa vào tài năng thiên bẩm. Cô đã giành chiến thắng trong nhóm của Phân Xiaogang, bước chân vào ngành giải trí. Tuy nhiên, thử thách thực sự chỉ mới bắt đầu. Bị cho là không phù hợp với vai chính vì khuôn mặt tròn, cô đã dành 7 năm hầu như chỉ đóng các vai phụ nhỏ. Từ người hầu gái đến những nhân vật phản diện không đáng kể, cô nhận mọi công việc, dốc hết sức mình để chiến đấu cho một cơ hội. Ngay cả khi không được đào tạo bài bản, sự kiên trì và nỗ lực cuối cùng đã mang lại cho cô cơ hội. 7 năm sau, trong Tân Công Chúa, cô đã thành công thu hút sự chú ý của khán giả với vai diễn Thanh Nhị. Hình ảnh dịu dàng và sống động của cô, đặc biệt là đôi mắt sáng long lanh khi cười, nhanh chóng để lại ấn tượng sâu sắc. Cô gái quê mùa này cuối cùng đã khẳng định được vị trí của mình trong ngành giải trí. Sau đó, sự nghiệp của cô thăng tiến nhanh chóng, tạo ra một loạt các tác phẩm ăn khách. Năm 2013, huyền thoại Lỗ Chân đã đưa cô nổi tiếng ngay lập tức. Diễn xuất tinh tế của cô trong vai nhân vật từ cung nữ vươn lên trở thành quan lại cấp cao đã phá tan định kiến rằng gương mặt tròn không thể đóng vai chính. Tiếp đó, cô liên tiếp đảm nhận những vai diễn kinh điển bao gồm Sue San San trong Boss và Me, Hua Che-mu trong The Journey of Flower và Chu Treo trong Princess Asian, trở thành nữ hoàng rating được công nhận trong ngành. Sự nghiệp diễn xuất của cô ngày càng ổn định và kỹ năng diễn xuất của cô tiếp tục được hoàn thiện. Tuy nhiên, cái giá của danh tiếng là không thể tránh khỏi những tin đồn và những lời công kích ác ý. Cô chưa bao giờ có xuất thân danh giá hay khí chất quyền lực, điều này trở thành mục tiêu của những kẻ thù ghét. Xuất thân từ vùng quê và việc học trường dạy nghề thường dẫn đến sự chế giễu, với những bình luận cho rằng cô thiếu tinh tế và thiếu văn hóa. Trường hợp nghiêm trọng nhất là khi giọng tiếng Anh hơi mang âm hưởng địa phương của cô dẫn đến sự chế nhạo rộng rãi trên mạng, khiến các thương hiệu chấm dứt hợp tác với cô. Những kẻ thù ghét đã nắm lấy cơ hội để hả hê, cho rằng cô không thể đảm nhiệm việc quảng cáo cho các thương hiệu xa xỉ. Mối quan hệ, hôn nhân và ly hôn của cô với Phân Sao Phân càng bị cuốn vào một loạt những câu chuyện bịa đặt vô lý, cáo buộc cô kết hôn vượt địa vị, bỏ bê con cái và có tính cách độc đoán, tất cả đều nhắm vào cô một cách không ngừng nghỉ. Ngay cả việc cô vắng mặt trong các hoạt động quảng bá phim năm ngoái cũng bị gán mác là ngôi sao chảnh chọe và chống đối xã hội. Nếu là bất kỳ người nổi tiếng nào khác, họ có thể chọn cách nuốt giận và giả vờ cao thượng, hoặc bị đẩy đến bờ vực giải trí bởi những phản ứng tiêu cực. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác, cô không dung thứ cho những tin đồn vô căn cứ này. Từ năm 2020, cô thường xuyên khởi kiện những kẻ chuyên tung tin đồn thất thiệt trên mạng, và hầu như thắng kiện nào cũng vậy. Tháng 7 năm ngoái, công ty quản lý của cô đã công khai thông báo về tiến trình của 76 vụ kiện, thể hiện thái độ không khoan nhượng của cô. Mỗi chiến thắng là một cú tát mạnh vào mặt những kẻ tung tin đồn. Triệu Lệ Dĩnh đã cho mọi người thấy qua hành động của mình rằng Internet không đứng trên pháp luật và nói dối không có hậu quả. Gần đây, các phương tiện truyền thông chính thức đã tích cực đưa tin về những chiến thắng pháp lý của cô, càng khẳng định quyết tâm bảo vệ quyền lợi của cô trong những năm qua. Nhiều cư dân mạng khi nhìn thấy điều này lập tức nghĩ chẳng phải đây chính xác là cách Giang Văn Lệ xử lý tin đồn 3 năm trước sao? Khi đó, Giang Văn Lệ cũng phải đối mặt với những tin đồn ác ý. Một tài khoản công khai đã bịa đặt tin giả nói rằng cô đang có bầu nhí với một nam sinh viên đại học.
Nhiều người có thể chọn cách để sự thật được phơi bày và làm dịu tình hình, nhưng Giang Văn Lệ đã không làm vậy. Cô đã trực tiếp đưa ra cảnh báo thông qua luật sư của mình. Khi những kẻ tung tin đồn khiêu khích, Giang Văn Lệ không ngần ngại khởi kiện, cuối cùng thắng kiện ở phiên tòa sơ thẩm và giữ nguyên phán quyết ban đầu ở phiên phúc thẩm. Bên kia không chỉ phải đưa ra lời xin lỗi công khai mà còn phải bồi thường thiệt hại kinh tế cho cô. Giang Văn Lệ đã chiến đấu quyết liệt để bảo vệ quyền lợi của mình, cuối cùng buộc bên kia phải đưa ra lời xin lỗi công khai trên tờ Sao Nhân dân Tòa án Nhật Báo Sao và trả toàn bộ số tiền bồi thường cho những kẻ dám tung tin đồn, một bài học thích đáng. Một số người có thể tự hỏi, tại sao lại chiến đấu quyết liệt như vậy? Chỉ là vài tin đồn, tại sao không rộng lượng hơn và bỏ qua? Nhưng tại sao những kẻ tung tin đồn lại được tự do lên tiếng trong khi các nạn nhân phải im lặng chịu đựng? Sự kiên trì của họ không phải là nhỏ nhen mà là lời cảnh báo cho tất cả những kẻ ác ý tấn công người khác. Họ muốn mọi người hiểu rằng người nổi tiếng cũng là con người với những quyền lợi riêng và không thể bị lợi dụng để chế giễu một cách ác ý. Họ đã dám đứng lên và phản kháng không chỉ để bảo vệ bản thân mà còn để làm gương cho tất cả các nạn nhân, cho mọi người thấy cách bảo vệ phẩm giá của mình trước nạn bắt nạt trên mạng. Bầu không khí xấu xí của ngành giải trí cần có người đứng lên và chống lại. Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua 20 năm từ một cô gái thôn quê bình thường trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Cô đã trải qua vô số khó khăn và bất công, nhưng cô chưa bao giờ dựa dẫm vào bất cứ ai. Tất cả sự tự tin của cô đều được xây dựng từng bước một. Lòng dũng cảm của cô khi nói không với những tin đồn đáng được mọi người ca ngợi. Hy vọng rằng tất cả những ai đang nỗ lực vì một cuộc sống tốt đẹp hơn sẽ có đủ can đảm để chống lại sự ác ý và không bao giờ bị tổn hại bởi những tin đồn.